5 dấu hiệu cảnh báo cơ thể đang thiếu collagen. 1. Suy giảm nội tiết tố. 2. Da khô, nhăn, chảy xệ. 3. Đau nhức xương khớp. 4. Thị lực suy giảm. 5. Rụng tóc, gãy móng. Hãy bổ sung collagen ngay từ tuổi 25 để chống lại các dấu hiệu lão hóa nhé.